Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Sau một trận bệnh nặng, mắt phải của tôi có thể nhìn thấy ma. Con ma đầu tiên tôi nhìn thấy là con chó của tôi. Nó đứng bên giường tôi lo lắng nhảy lên nhảy xuống. Phải làm sao? Tên rớt người đó sắp về rồi. Hôm nay hắn sẽ rớt ai đó. Tôi sửng sốt, nhìn chằm chằm vào hồn ma chó con. Chó con ma không nhảy nữa, nó nghiêng đầu ngáp nhìn thấy tôi. Tôi ngồi dậy, quan sát kỹ con ma chó con. Hai sợi lông trắng trên đầu chó con, xác nhận rằng nó là con chó con của tôi đã chết cách đây không lâu. Tôi ngập ngừng mở miệng, em là cái đuôi nhỏ. Con chó con cười. Ngươi có thể nhìn thấy Uông rồi. Nó vui vẻ vẫy đuôi. Tôi muốn chạm vào đầu nó, bàn tay xuyên qua không khí. Quên rằng nó đã là ma chó con rồi. Không ngờ một trận bệnh nặng lại để tôi có thể nhìn thấy hồn ma. Đặc biệt hồn ma đầu tiên tôi nhìn thấy lại là chú chó con của tôi. Hồn ma hình như cũng không đáng sợ như vậy đâu. Ít nhất con chó con của tôi không bỏ tôi đi. Nó còn nhắc nhở tôi có người. Chờ đã, nó vừa nói gì? Con ma chó con cũng từ trong hưng phấn đi ra, cũng nhớ xác nhận. Nó chạy ra cửa biểu diễn. Sau khi xác nhận những gì, lập tức chạy qua chỗ tôi gọi. Chạy đi, người đàn ông cô sống cùng. Một kẻ biến thái. Hắn sẽ rớt cô hôm nay. Tôi sửng sốt. Trông tôi là một kẻ tâm thần. Mặc dù đầu óc là hỗn loạn, nhưng thân thể của tôi đã bắt đầu đi đến cửa. Theo bản năng, tôi tin vào con chó của mình. Nó đã ở bên tôi 7 năm. Đi thôi. Lát nữa sẽ không đi được. Tôi vội vàng theo con chó con của tôi ra khỏi nhà. Thang máy từ từ đi lên. Trương Tùng là kẻ rớt người. Tôi cảm thấy không thể tin được. Anh ấy hẳn là một người rất tốt bụng, sẽ cho mèo và chó đi lạc ăn, sẽ tìm con nuôi cho họ. Không ai nhận nuôi, con ma chó con tất cả đều bị người đàn ông đó tra tấn. Nói đến đây, chó con ma có chút hổn hển. Bây giờ anh ta không còn hài lòng với con vật nhỏ này nữa. Hắn muốn rớt người, người đầu tiên là cô, nhưng hắn làm như vậy sẽ không bị người khác phát hiện sao? Anh ta có thể giấu con vật nhỏ lang thang, nhưng rớt người luôn là không thể, bởi vì anh ta nuôi một con anh bưu. Nói đến đây, chó con ma có chút sợ hãi, con anh bưu kia bị hắn nuôi càng ngày càng mạnh. Nó có thể chặn giám sát, thậm chí có thể truyền lại ký ức của con người. Nó nhìn lên tôi, mắt háo hức. Tóm lại, con anh bưu kia hôm qua nói cho hắn biết hắn có thể rớt người. Năng lực của hắn đủ rồi. Tôi cảm thấy lạnh buốt. Thảo nào, hôm qua ánh mắt Trương Tùng nhìn tôi đột nhiên thay đổi một chút. Đó là một cái nhìn điên rồ. Đúng rồi, tôi nhớ anh ta đêm qua mua một con dao cắt xương mới. Lý do là con dao ở nhà đã bị cùn. Anh ấy muốn làm cho tôi xúc xương lớn để bổ sung sức khỏe. Thang máy rơi từng tầng một. Cảm giác giữa các tim đập bình bịch lại đến. Không, tôi thì thầm. Cảm giác bất an đó càng ngày càng mạnh. Cuối cùng cửa thang máy cũng mở. Tôi đổ mồ hôi lạnh. Bên ngoài thang máy là Trương Tùng. Vợ đi đâu vội thế? Tôi gần như không đứng vững. Không phải vì Trương Tùng, là bởi vì tôi nhìn thấy hồn mơ phía sau hắn. Mắt anh ấy đỏ lên, khóe miệng mở to, đầu hướng ra ngoài một bên, như thể cổ hắn đã gãy rồi. Điều đáng sợ nhất là anh ấy đang nhìn vào đôi mắt lồi của tôi. Nhìn tôi này, nhìn cái đuôi nhỏ này, không thể để hắn phát hiện. Tôi nhếch khóe miệng lên, em mơ thấy cái đuôi nhỏ. Nhắc đến đuôi nhỏ, sắc mặt của Trương Tùng. Tên khốn đó dường như muốn đến gần tôi. Con ma chó con chạy đến trước mặt tôi và xông vào cắn hắn. Tôi sợ, nhưng tôi phải giả vờ như không nhìn thấy chúng. Nó nói nó nhớ em. Nó ở hành tinh chó không có tiền mua thức ăn. Nghe đây, Trương Tùng thư giãn rất nhiều. Hắn nhìn tôi cẩn thận. Tôi biết hắn không hoàn toàn mất cảnh giác với tôi. Thấy Trương Tùng chậm trễ không nói chuyện, tôi nói, em muốn đi mua đồ chơi và tiền giấy. Gửi cho cái đuôi nhỏ, anh muốn đi cùng em không? Tôi mời hắn, không phải vì tôi không sợ hắn, mà là muốn làm cho hắn nghi ngờ càng nhiều càng tốt. Quả nhiên Trương Tùng cười lắc đầu, không cần nữa. Tôi không thông minh. Vậy em sẽ tự đi. Dù sao thì bên ngoài chợ cũng có, không xa đâu. Nói xong tôi sẽ đi vòng quanh anh ta. Nhìn bóng ma trước mắt. Một trái tim đi thẳng qua. Không nhìn thấy, không nhìn thấy. Tôi từng bước rời xa. Trương Tùng càng ngày càng nhanh. Chờ một chút, hắn nắm lấy cổ tay tôi. Có chuyện gì vậy? Lại còn phải giả vờ như không có chuyện gì hỏi hắn. Trương Tùng nhìn tôi. Thực ra anh đã mua đồ dùng cho thú cưng rồi. Cái gì? Trương Tùng một tay kéo tôi, một tay mở túi nhựa. Bên trong có rất nhiều đồ chơi giấy và tiền giấy. Vốn là muốn đợi em bệnh xong rồi mới đốt cùng em.
Và cái này, hắn lấy từ trong túi ra một tờ giấy thẻ tinh xảo. Đây là thẻ căn cước làm cho đuôi nhỏ, cùng nhau đốt cho nó. Bằng cách này, nó không phải là con chó con vô danh ở đằng kia. Tôi cố gắng dùng hết sức để nhìn con ma chó con bên cạnh. Sau khi nó nhìn thấy thẻ căn cước này, cả con chó đang run rẩy, không thể đốt cái đó. Đó là thứ có thể đốt cháy linh hồn của một chú chó con. Đốt nó và nó sẽ biến mất. Tôi giả vờ không nghe thấy, mồ hôi lạnh trên trán. Vậy thì chúng ta đi đốt đi. Trương Tùng nhướng mày. Bây giờ tôi gật đầu chắc chắn. Trương Tùng không nói, hắn cúi đầu, lông mày khóa chặt. Bằng cách nào đó, tôi cảm thấy như anh ta đang cố gắng nói chuyện với cái gì đó. Giao tiếp mặc dù con ma quanh co đó ở bên cạnh anh ta. Nhưng Trương Tùng dường như chưa bao giờ cho ma một ánh nhìn. Hắn cũng chưa từng nhìn qua tiểu quỷ một cái. Hắn không nhìn thấy ma, chỉ có thể giao tiếp với những kẻ lừa đảo thông qua ý thức. Chắc chắn rồi, sau khi con ma nghiêng đầu nhìn chằm chằm vào tôi một miệng cử động. Trương Tùng, anh ta nhận được câu trả lời khẳng định của con ma. Được rồi, em đã chọn một chỗ trong khu phố, tránh xa gốc cây xanh. Tôi vẫn chưa tìm ra cách trốn thoát. Nhưng tôi đã đi vòng quanh khu phố 2 lần rồi. Đi vòng quanh Trương Tùng nữa thì sẽ phát hiện ra trời đã gần chiều rồi. Làm sao tôi có thể sống qua ngày hôm nay? Cứ chạy đi, cho dù tôi có thể chạy thoát Trương Tùng. Còn con ma thì sao? Nhìn ngọn lửa trong tay, tôi cảm thấy tuyệt vọng. Thời tiết hôm nay không tốt lắm. Hy vọng lát nữa có gió mạnh thổi tắt ngọn lửa này. Uông không muốn biến mất. Tôi nín thở. Con ma chó con đang gợi ý cho tôi điều gì? Hình như tôi hiểu rồi. Tôi giả vờ đốt giấy như không có chuyện gì xảy ra, cố tình đặt chuyển động rất chậm. Chỉ cần đốt cháy. Nếu không tốt thì sẽ gây hỏa hoạn. Trương Tùng từ đầu đến cuối không tham gia. Hắn nhìn tôi, tay nắm chặt thẻ căn cước của ma chó con. Gần xong rồi. Đưa em thẻ căn cước. Khoảnh khắc tay và thẻ căn cước tiếp xúc, xung quanh có một luồng gió từ than đến dầu. Bụi cho bay vào mắt Trương Tùng. Chết tiệt, con chó con. Đưa móng vuốt ra và cào điên cuồng. Nhờ lúc này, tôi đã giật thẻ căn cước của con chó con. Giày chân chạy về phía cổng cộng đồng. Phía sau là tiếng hét thất vọng của Trương Tùng. Tôi không dám quay đầu lại, cho đến khi chạy ra khỏi khu vực. Trên đường người tới người lui. Tôi không tin hồn ma mà Trương Tùng nuôi che mắt nhiều người như vậy. Như tôi mong đợi, Trương Tùng đuổi đến cửa tiểu khu thì không đuổi nữa. Bóng ma chó con kéo bóng ma nghiêng đầu mấy giây đó, đóng một vai trò quan trọng. Đi thôi. Họ sẽ không đuổi theo trong một thời gian, nhưng sau này sẽ khó nói hơn. Con ma chó con thở hổn hển trở lại với tôi. Bên kia đường, tôi thấy Trương Tùng và con ma đầu nghiêng đứng trước cửa tiểu khu, nhìn chằm chằm vào tôi. Con ma ngốc mở miệng. Sau đó Trương Tùng mỉm cười. Hắn dùng khẩu hình nói với tôi sẽ tìm cô. Tôi đi bộ trên đường phố thành phố nhộn nhịp. Trời tối rồi, đèn sáng. Nói cho tôi biết, dưới sự nuôi dưỡng của Trương Tùng, khả năng ngày càng mạnh. Lúc đầu hắn chỉ có thể giúp Trương Tùng kiểm soát một số cuộc sống nhỏ bé trong thời gian ngắn. Cùng với việc Trương Tùng không ngừng tàn sát động vật, hắn có thể chặn tín hiệu camera cho Trương Tùng. 1 tháng trước, hắn có thể làm được rồi, sửa đổi ký ức của từng con người. Bây giờ sợ là có thể tìm người định vị rồi. Nếu không, người đàn ông đó sẽ không quay lại như vậy. Chú chó con nhớ rằng mỗi lần nó về nhà vào khoảng 7 giờ. Lần này đúng 2 tiếng sớm. Tôi nghĩ đến Trương Tùng vừa rồi là ở nhất định phải có nụ cười. Trái tim lạnh một nửa. Tối nay anh ấy sẽ tìm thấy tôi chứ? Đoan Đoan lắc đầu. Không nhất thiết, khả năng của ma có giới hạn. Hắn dùng 1 lần. Lần sử dụng thứ 2 nên có khoảng thời gian. Đoan Đoan nhận thấy nỗi sợ hãi của tôi. Gần tôi hơn. Mẹ đừng sợ. Chó con sẽ bảo vệ mẹ cho đến khi chó con chớt. Mê mông, mặc dù đã chớt rồi. Tôi nhìn vào Đoan Đoan, nước mắt không ngừng chảy. Xin lỗi. Đó là sự sơ suất của mẹ. Con bị một chiếc xe tải lớn đè chớt. 7 ngày trước đã rời xa tôi. Tôi không thể quên Đoan Đoan bị một chiếc xe tải lớn cán qua. Cơ thể tan vỡ. Tôi đã bị bệnh nặng kể từ đó. Đoan Đoan muốn nói lại thôi. Đoan Đoan chọn cọ sát chân quần của tôi. Tối nay không được đến chỗ người quen ngủ. Tìm một khách sạn an toàn. Ngày mai chúng ta sẽ tìm cách khác. Trong ngày, năng lực của ma bị hạn chế đến chớt. Không thể tìm gia đình, bạn bè, cũng không thể báo cảnh sát. Bóng ma của Trương Tùng xử lý mọi việc rất tốt. Không có bằng chứng nào có thể chứng minh hành xáo của Trương Tùng. Chuối khách sạn lớn cũng không được ở. Tôi cúi đầu suy nghĩ. Bạn của Trương Tùng làm cảnh sát phụ trợ ở đồn cảnh sát. Nếu tôi mở phòng bằng thẻ căn cước,
Đến lúc đó đừng nói là mà nữa. Hắn có thể biết tôi đang trốn ở đâu thông qua bạn hắn. Tôi chọn vài khách sạn nhỏ trên đường đi. Đoan Đoan cho rằng đều không được. Cho đến khi chúng tôi đến một cửa hàng tiện lợi. Tầng trên của cửa hàng tiện lợi này dán bảng hiệu khách sạn sắp bị hư hỏng. Nhà nghỉ Quan Gia. Đoan Đoan kéo góc quần của tôi. Căn nhà này an toàn, con ma không tìm thấy. Tầng 1 của khách sạn là cầu thang rất hẹp. Chúng tôi đi lên cầu thang. Đi lên tầng 2, cửa khách sạn gần như chất đống trên mặt tôi. Đây là một khách sạn rất nhỏ, rất cũ. Phong cách trang trí của thiên niên kỷ 20 năm trước, cho đến bây giờ cũng chưa từng cải tạo. Trên quầy thu ngân có đủ thứ. Ngay cả tượng Quan Công đặt cũng rơi thành tro mỏng. Ông chủ, chỗ ở. Chủ quán ăn mì gói. Không ngẩng đầu lên, đưa một tay ra. Thẻ căn cước tôi có chút do dự. Không có, không mang theo có thể không đăng ký không? Ông chủ cuối cùng cũng ngẩng đầu lên, mắt nhìn. Cô, ông chủ là một nhân viên bán hàng trung niên. Hắn nhìn tôi, có một chút phân biệt đối xử trong mắt. Quên đi. Hắn vẫy tay, cho tôi một chìa khóa. 818 phòng trong cùng. Tôi nói cho cô biết, lát nữa không được mang người khác vào. Hắn chỉ vào tôi, lại chỉ vào mắt mình. Tôi nhìn chằm chằm đây, tôi hiểu anh ta đã hiểu lầm. Nhưng lúc này tôi không có tâm trạng để giải thích. Nói cảm ơn. Tôi đến trước số phòng của mình. Biết nội thất phòng, cũ như sảnh của anh ấy. May mà bên trong vẫn ngăn nắp. Tôi ngồi trên giường, nhìn vào cửa sổ kính màu xanh. Quan Công giống như có thể ngăn chặn con ma đó không? Thực ra tôi đã nhìn thấy bức tượng Quan Công đó, phát ra ánh sáng đỏ yếu ớt. Nhưng Đoan Đoan cũng có thể vào được, nằm dưới chân tôi. Có vẻ như mệt mỏi, không sao đâu. Tượng Quan Công là thần có thể phân biệt tà ác và thiện, thần chỉ sẽ ngăn quỷ dữ, chó con, không sao đâu. Tôi cười và chạm vào đầu Đoan Đoan. Chó con là tốt bụng nhất. Bệnh tật khiến tôi cảm thấy buồn ngủ. Sau khi xác nhận mình an toàn, tôi nhanh chóng ngủ thiếp đi. Tôi đã có một giấc mơ. Tôi quay lại ngày Đoan Đoan bị xe tải đâm chết. Hôm đó tôi đang dắt chó đi dạo. Tâm trí lơ đãng tôi vừa đi, lướt điện thoại. Đến nỗi tôi không để ý đến sợi dây kéo ở cuối. Khi nào thì buông ra. Uông, đợi tôi tỉnh lại. Đoan Đoan đã chạy đến giữa đường rồi. Cuối cùng, tôi lo lắng muốn kéo nó trở lại. Một chiếc xe kéo lớn lao qua. Chót rồi. Tôi điên cuồng tự trách mình vì sao lại bất cẩn như vậy. Sao không buộc dây kéo? Tài xế xe kéo trốn tránh trách nhiệm, nghĩ là tôi không tự mình dắt chó đi dạo. Trách nhiệm hoàn toàn ở tôi. Anh nói tôi không buộc dây là vấn đề của tôi. Anh lái xe vào thành phố thì không có trách nhiệm. Xe kéo lớn trung tâm thành phố. Không, có gì sai. Chờ một chút, con đường tôi dắt chó đi dạo là đoạn xe kéo. Xe kéo đâu ra vậy? Khi một điểm nghi ngờ xuất hiện, hết cái này đến cái khác lỗ hổng theo sau. Tôi kiểm tra dây thừng mỗi khi ra ngoài. Tại sao hôm đó lại đột nhiên buông ra? Đoan Đoan rất ngoan. Tại sao lại chạy đến giữa đường? Con đường đó là đường chính của thành phố. Xe đến xe đi. Sao hôm đó không có xe? Xe kéo lớn đâu ra vậy? Tôi nhìn thẳng vào mặt tài xế. Chỉ thấy mặt hắn nhanh chóng thối rữa. Hắn đưa tay xé toạc miệng mình, tự móc mắt ra, gãy đốt sống cổ của mình, dập đầu treo trên cổ lắc lư. Tìm thấy cô rồi. Tôi thức dậy từ một giấc mơ. Trong phòng chỉ có mình tôi, không thấy Đoan Đoan nữa. Đoan Đoan, tôi gọi nhẹ nhàng. Không ai trả lời. Sợ hãi không thể giải thích, sự hoảng loạn chưa từng có. Tôi vẫn còn rất nhiều câu hỏi. Nhưng tôi không thể tìm thấy con chó con của tôi, ngay khi tôi lo lắng đến mức không có chủ. Đoan Đoan xuyên qua cửa sổ vào. Mẹ, đi đi. Ma đã tìm thấy chúng ta. Đoan Đoan một bên gọi, đưa tôi ra khỏi nơi này. Con vừa đi tìm những người anh chị em đã chết, giữ con ma lại, nhưng khả năng của họ có hạn. Không lâu sau, tôi không hỏi nó tại sao Quan Công tượng lại mất hiệu lực. Bởi vì trên đường chạy trốn khỏi đại đường, tôi thấy những mảnh vỡ trên mặt đất. Chủ cửa hàng không đáng tin cậy này. Đoan Đoan tức giận rồi. Sớm không uống rượu, muộn không uống rượu, lúc này còn đập vỡ Quan gia. Khi tôi đi ngang qua mảnh vỡ, thuận tay bắt được một nắm mảnh vỡ. Trên đó còn có chút ánh sáng đỏ yếu ớt. Lấy một ít đi, lỡ có việc cần dùng. Tôi và Đoan Đoan chuẩn bị chạy trốn đến ngôi đền gần nhất.
Nếu như Quan Nhị gia có vẻ hữu dụng, vậy đền thờ cũng được. Tôi nhìn một chút, người cách chúng tôi 3 km. Vội xuống lầu, tôi nắm lấy, cậu bé bên cạnh vừa quét. Chiếc xe đạp dùng chung. Cô bị bệnh à? Tôi đi làm muộn mất. Bỏ qua tiếng gầm gừ của các chàng trai sụp đổ, tôi đi xe đạp. Bàn chân bị tôi dẫm lên khỏi sao hỏa. Qua ngã tư này đến ngã tư khác, thấy sắp đến chân đền. Hai bóng người kia xuất hiện. Thằng khốn nhìn chằm chằm vào tôi. Trương Tùng cười với tôi. Họ chặn đường tôi. Mẹ ơi, phanh. Quay đầu lại và hét lên sau lưng tôi. Trái tim tôi vội nhảy lên. Vội qua đây. Tốc độ của tôi không giảm, giải phóng một tay để mò mẫm trong túi. Mảnh vỡ quan công đó. Vâng, tôi không ngần ngại rắc lên hai người. Bóng ma bị đốt cháy bởi các mảnh vỡ. Về phần Trương Tùng, anh ấy bị tổn thương về thể chất. Mảnh vỡ suýt làm cháy sức mắt anh ta. Nhân lúc này, tôi đạp xe qua chúng. Bánh xe đè lên chân Trương Tùng. Suýt ngã không ổn định. Tôi nghe tiếng hú của Trương Tùng. Tim đập thình thịch. Xe đạp đứng dậy cũng có cơ hội đâm chết người. Còn mấy trăm mét nữa, tôi không thể thư giãn. Tôi biết tôi đã chọc giận họ. Gió gào thét, giống như một lưỡi dao. Mảnh vỡ cầm chân cho tôi thời gian rất ngắn. Trương Tùng dưới sự giúp đỡ của quỷ đầu nghiêng bước nhanh đuổi theo. Rất gần, tôi có thể nghe thấy tiếng hét kỳ lạ trong miệng Trương Tùng. Một giây trước khi Trương Tùng bắt được tôi nhảy khỏi xe. Chiếc xe bị lật và vấp phải Trương Tùng. Hắn lắc đầu, đứng dậy nhanh như không biết đau. Từng bước đến gần tôi đã đánh giá quá cao bản thân mình. Việc nhảy ra khỏi xe khiến tôi bị bong gân chân. 4 cánh cửa không xa phía sau tôi. Nhưng tôi không kịp rồi. Sắp chết à? Tôi tuyệt vọng nghĩ. Trương Tùng mỗi bước đi, nụ cười lớn hơn một phần. Ở nhà không tốt sao? Tôi đã cố gắng làm cho cô bớt đau khổ hơn một chút. Bây giờ móng vuốt của Trương Tùng đang hướng về phía tôi. Tôi nhắm mắt lại. Cái chết trong tưởng tượng của tôi đã không đến. Tiếng thở dài kia dường như ngăn cản Trương Tùng. Tôi mở mắt ra, tìm thấy Trương Tùng sắc mặt đau đớn. Anh ta giãy giụa vài lần, thấy mình bị giam cầm. Lại một tiếng thở dài nữa. Ôi, anh ta hét lên đau đớn. Cơ thể vặn vẹo, gã đầu trọc đã rút khỏi thân thể hắn. Sau khi hồn ma đi ra, không để mắt đến tôi và Trương Tùng. Hắn nhìn chằm chằm vào cánh cửa phía sau tôi. Trương Tùng lắc đầu đầy hơi vặn vẹo. Chạy về phía tôi một lần nữa. Chết tiệt. Hắn vẫn không thành công. Một người đàn ông mạnh mẽ nắm lấy tay anh ta. Làm gì? Ban ngày, trước mặt nhiều người như vậy, đối mặt với các cô gái, người đàn ông mạnh mẽ đẩy anh ta trở lại. Tôi mới phát hiện ra, không biết từ khi nào, xung quanh có rất nhiều người. Họ tạo thành một vòng tròn, chỉ trò chúng tôi. Đúng rồi, ngôi đền này nằm ở trung tâm thành phố. Giao thông rất lớn. Nhưng vừa rồi tôi không thấy ai cả. Là rào cản của quỷ. Chỉ là bây giờ nó đã hết hiệu lực. Trương Tùng bị người tố cáo, sắc mặt biến thành gan heo. Không quan trọng, tôi đã gọi cảnh sát rồi. Người đàn ông mạnh mẽ nhìn chằm chằm vào Trương Tùng. Hắn cả đời ghét nhất đánh phụ nữ hèn nhát. Trương Tùng hiểu mình đã bỏ lỡ thời cơ tốt nhất. Đưa tay ra và chỉ tôi. Tức giận bỏ đi. Tôi biết anh ta sẽ tìm kiếm cơ hội tiếp theo. Miễn là tôi còn sống, hoặc là hắn còn sống. Trương Tùng chạy mất rồi. Đám đông người xem tan biến. Người đàn ông to lớn giúp tôi đứng dậy. Cảm ơn, tôi cảm ơn anh ta. Tôi nghe thấy tiếng gì đó gọi tôi sau cánh cửa. Vào đi, tôi vào đền rồi. Một tiểu hòa thượng đang đợi tôi sau cánh cửa. Ngôi đền này rất thơm. Dưới chân nồi có thể ngửi thấy mùi nến sặc sụa. Nhà sư nhỏ dẫn tôi đi lên. Hòa thượng dẫn tôi đi qua đỉnh núi. Đến phòng cánh ở sân sau. Cứ nghỉ ngơi ở đây đi. Anh ta dựa vào tôi, nhớ phải đi trước khi trời tối. Ở đây không thể bảo vệ cô sau khi trời tối. Chờ một chút, tôi gọi anh ta đang rời đi. Sao đây không phải là đền thờ? Tiểu hòa thượng quay người nhìn tôi. Ngón tay, cách đó không xa là cung điện lăng tiêu đầy khói. Cô có thể thấy gì? Tôi quyết định xem kỹ hơn. Trong làn khói trắng, ánh sáng vàng lấp lánh. Nó rất yếu ớt. Làm sao có thể ở đây hương lửa rõ ràng rất mạnh? Tôi không hiểu.
Ngôi đền đầy hương thơm. Tại sao sức mạnh của đức tin quá yếu? Tiểu hòa thượng cười. Đền thờ thương mại không giữ được tín ngưỡng nữa. Tối nay nó sẽ đặc biệt mạnh mẽ. Cho nên tôi không cam lòng. Thật sự không có cách nào sống qua đêm nay sao? Tiểu hòa thượng không trả lời tôi có hay không. Có lẽ người nuôi chó con sẽ tìm được đường sống. Đoan Đoan dường như đã rời đi ngay từ khi cuộc rượt đuổi bắt đầu. Đến bây giờ vẫn chưa về. Tôi còn muốn hỏi gì nữa không? Nhà sư nhỏ đã biến mất. Tôi ngồi trong phòng đếm thời gian. Tôi nhìn mặt trời từ từ đi từ đông sang tây. Tôi có thể làm gì? Người bình thường quá yếu đuối trước mặt quỷ dữ. Huống chi là một người một ma, nhất quyết muốn bạn phải chết. Khi con quỷ bị hạn chế, vẫn khó đối phó như vậy. Tối nay hắn toàn lực. Tôi có lý do gì để sống? 2 giờ chiều, cuối cùng đã trở lại. Mẹ ơi, mẹ mặc dù là linh thể, nhưng căn cân có thể cảm thấy sự mệt mỏi. Tôi đột nhiên ghét bản thân mình. Tôi đã từ bỏ hy vọng được sống. Nhưng con chó con của tôi vẫn đang chạy xung quanh cho tôi. Nếu không thì thôi, bản thân con, tôi muốn Đoan Đoan tự chạy trốn. Thẻ căn cước đó đã bị tôi xé nát từ lâu rồi. Nếu nó rời đi sẽ an toàn. Nhưng Đoan Phong không nghĩ vậy. Tôi đã tìm ra cách để chúng ta sống sót. Chó con không bao giờ nghĩ đến việc tự chạy trốn. Chó con luôn tìm kiếm con đường sống của chúng ta. Cuối cùng nói ở quán cà phê góc phố đi bộ. Có thể tìm thấy sự sống. Bóng ma của động vật nhỏ quá yếu. Không thể đối phó với đầu cong. Nó nói. Nhưng nếu là vị đại nhân kia hẳn là có cách. Ông ấy bảo tôi đi tìm một con mèo đen mắt xanh. Tôi tìm thấy anh ta trên ghế trước quán cà phê. Sau khi nhìn thấy con mèo đen này, tôi không thể không thốt lên. Đây không phải là con mèo đen tôi nhặt được 3 tháng trước sao? Nó rất thông minh, chủ động chạy đến cửa nhà tôi, muốn tìm cho mình một ngôi nhà. Tôi đã muốn nhận nuôi nó. Tôi cũng đã làm thế. Tôi đã đưa nó đi kiểm tra, loại bỏ côn trùng và tắm. Cho đến ngày trước khi tôi chuẩn bị đưa nó đến chỗ kẻ giết người, nó đã chạy mất rồi. Mimi nheo mắt nhìn tôi, lắc đuôi. Tôi không hiểu ý nó. Đoan Đoan lại một khuôn mặt tươi cười quá tốt. Gấu trúc đại nhân đồng ý giúp rồi. Tôi nhìn ánh mắt ghét bỏ của Mimi. Lúc đó không chắc chắn. Miêu, nhóm phiên dịch, Đoan Đoan. Tối nay về nhà với tôi. Mimi lắc đuôi. Về nhà, không chạy còn phải trở về. Trạm phiên dịch, cơ thể của hồn ma ở nhà về nhà rớt nó. Quay lại và tiêu diệt hắn. Yên tâm, gấu trúc đại nhân sẽ giúp. Tôi và Đoan Đoan quay trở lại khu phố. Có thể. Mimi không đi theo. Điều này khiến tôi không chắc chắn. Đoan Đoan rất tin tưởng Mimi. Đảm bảo hết lần này đến lần khác hoàn toàn không có vấn đề gì. Đinh, cửa thang máy mở rồi. Nó chậm rãi mở miệng như một con thú khổng lồ. Tôi chủ động để hắn nuốt chửng tôi. Tầng 14, 1404 Trương Tùng không có ở nhà. Nhưng tôi biết hắn sẽ sớm tìm thấy tôi. Chẳng bao lâu nữa hắn sẽ trở lại. Tôi làm theo hướng dẫn của Mimi. Mở chức năng livestream của nền tảng. Ghi lại quá trình phạm tội. Livestream hiệu quả nhất. Bởi vì là người bình thường lại là livestream không có chủ đề. Phòng livestream ngoại trừ 1 hoặc 2 người trượt ngang qua, không ai ở lại. Nghĩ rồi, tôi đổi tiêu để livestream thành bạn đã thấy ma chưa? Chủ đề tâm linh luôn rất hấp dẫn. Thật sự có 5-6 người dừng lại ở phòng livestream của tôi. Livestream. Citozimer có thể nhìn thấy ma không? Tôi đã thấy rồi. Một con ma nữ chết đuối. Nó nằm trên lưng tôi và cười với tôi. Trên thế giới có ma thật sao? Để giữ người, tôi bắt đầu nói chuyện với họ. Tôi có thể thấy những quả trứng ma khác với các bạn. Con ma đầu tiên tôi nhìn thấy là con chó con. Nó rất yêu tôi. Sau khi chết còn muốn bảo vệ tôi. Tôi sẽ so sánh những gì đã xảy ra trong 2 ngày này. Nửa thật nửa giả nói ra ngoài. Vô thức. Phòng livestream của tôi thực sự đã tích lũy được hàng chục người xem. Chó con không hiểu gì cả. Chó con chỉ muốn mẹ còn sống. Tôi có thể xem con ma chó con không? Tôi cũng muốn gặp con mèo của tôi. Không phải các bạn thật sự tin. Lấy đi lưu lượng truy cập thú cưng. Đây cũng là yêu chó. Bánh răng mở khóa thành công. Trương Tùng đã trở lại. Tôi vội vàng giấu điện thoại trong góc. Anh còn muốn đến chùa tìm em. Không ngờ em đã tự quay lại. Trương Tùng cười tháo khăn quàng cổ. Bên âm hộ. Nhìn em ngoan thế.
Anh đang có tâm trạng tốt, quyết định thưởng cho em. Nói đi, em muốn anh tháo nắp móng tay của em trước, hay là lột ra nửa chân của em trước? Hắn đi vào bếp, bắt đầu mài dao trước mặt tôi. Hắn không lo lắng về việc tôi chạy trốn. Bóng ma đang canh cửa. Trương Tùng, tôi đã báo cảnh sát rồi. Tôi lùi lại 2 bước. Không căng thẳng là không thể. Báo cảnh sát? Trương Tùng cười ha ha. Điện thoại của em đã không gọi được từ lâu rồi. Em nói là em đã gọi cảnh sát. Tôi nắm chặt tay, không phải tôi. Vâng, có bao nhiêu người trong phòng livestream của em? Những lời của Trương Tùng khiến tôi trợn to mắt. Cô xem livestream của cô còn có thể phát sóng được không? Hắn nói, mắt khinh thường nhìn về phía chỗ tôi giấu điện thoại di động. Tôi run rẩy lấy điện thoại ra. Sitojimer, bạn còn ở đó không? Người đâu? Tại sao đột nhiên màn hình đen lại không xảy ra chuyện gì phải không? Các người nói gì vậy? Phòng livestream này không phải lúc nào cũng là màn hình đen sao? Không ai xuất hiện cả. Lạ thật. Sao tôi cảm thấy có người xuất hiện? Tôi cũng nhớ nhầm rồi. Không thể nào. Tôi đã ngồi xổm trong một phòng livestream màn hình đen lâu như vậy. Tôi là gì? Coi như ngươi là giỏi. Cái đầu cong đã thay đổi ký ức của họ. Tôi cảm thấy trời đất quay cuồng. Thật đáng thương, Trương Tùng thương hại nhìn tôi. Được rồi, tôi đã quyết định cho anh. Tháo nắp ngón tay ra đi. Hắn tiến về phía tôi với một cái kìm. Meo meo, một tiếng mèo kêu ngăn lại bước chân của Trương Tùng. Mèo đâu ra? Mimi nhảy vào từ ngoài cửa sổ. Đây không phải tầng 14. Trương Tùng cũng sửng sốt. Kẹp hổ được nâng lên giữa không trung. Ma đầu cong không biết khi nào đến bên cạnh Trương Tùng. Khá kiêng kỵ nhìn về phía Mimi. Mimi meo meo tạo dáng săn bắn và lao vào Trương Tùng. Sau đó, nó bị Trương Tùng dùng búa đập chớt. Mặc dù biết mình sớm muộn gì cũng xong, nhưng bây giờ cái chớt đã triệt để hơn một chút. Cái quái gì? Trương Tùng vẻ mặt ghét bỏ đá đi thi thể của Mimi. Tiếp theo, anh ta không thể nhìn thấy bóng ma của chính mình, cho nên hắn không biết giờ phút này sắc mặt của con quỷ đang trở nên xấu xí. Meo meo, một con Mimi khác xuất hiện từ nhà vệ sinh. Mimi lại chót rồi. Mimi thứ 3 xuất hiện từ phòng ngủ. Mimi thứ 3 đã chớt. Cái thứ 4, cái thứ 5, cái thứ 6, cái thứ 9. Trên mặt đất đầy xác của Mimi. Trương Tùng mệt mỏi thở hổn hển. Lại đây nào. Hắn hơi điên. Không đến thì đến người rồi. Hắn nghĩ hắn đã thắng, tưởng mình là thần. Nhưng hắn cũng có thể nhìn thấy ma. Hắn sẽ thấy rằng ngôi nhà hiện tại hơi đông đúc. Thi thể của 9 Mimi, linh hồn của 9 Mimi. Mỗi khi anh ta rớt một con Mimi, sẽ có linh hồn của một Mimi xuất hiện từ điểm nhìn của họ. Ban công phòng ngủ, nhà vệ sinh, nhà bếp, họ không vội. Mắt mèo màu xanh là cây nhìn thẳng vào con ma đầu nghiêng. Thực ra khi Trương Tùng rớt đến con thứ 3, hồn ma muốn nhắc nhở hắn. Nhưng Trương Tùng không nghe thấy, cuối cùng cắn vào tai anh ta. Được rồi. Đồ điên. Hắn tự mình giải quyết tôi. Hắn vừa động đậy, bọn chúng cũng động đậy. 9 con Mimi cùng nhau nhảy lên. Một số cắn cổ chân, một số ngoài mắt, một số bắt tóc. Mimi sống không thể khuất phục được. Linh hồn của Mimi đã chót là kẻ thù của hắn. Khói đen bốc ra từ két sắt trong phòng ngủ. Bản thể của ma ở trong phòng ngủ là hết. Trương Tùng cũng phát hiện một, nhưng tôi đi nhanh hơn hắn một bước, chiếm két trước. Không được tới đây. Tôi nhìn chằm chằm vào Trương Tùng. Trương Tùng rõ ràng có trứng, nhưng anh ta nghĩ tôi không biết mật mã của két. Chu Tử Đồng, đừng thách thức giới hạn của tôi. Đưa tôi cái hộp, tôi hứa sẽ cho cô một niềm vui. Giờ này, hắn nghĩ hắn có thể giết tôi tối nay. Mật khẩu là 141.025. Đoan Đoan bảo vệ trước mặt tôi, sẵn sàng ngăn chặn Trương Tùng bất cứ lúc nào. Chó con cầu xin thần tiên rất lâu, có cơ hội tấn công loài người. 1410 xem tôi nhập mật khẩu chính xác không sai sót. Trương Tùng, đồ khốn chết tiệt. Hình bóng màu vàng xuất hiện, đập xuống Trương Tùng, cắn nát mắt của Trương Tùng. Tôi mở két. Bên trong, một lá bài sắp vỡ. Hồn ma sắp chốt rồi. Tôi sẽ giúp anh ta. Lá bài của anh ta bị tôi đập vỡ. Trương Tùng không nhìn thấy nữa, nhưng hắn có thể nghe thấy âm thanh.
Hắn vung dao bừa bãi muốn chém chết tôi. Đồ đĩ! Tao sẽ giết mày! Sau một cuộc rượt đuổi, tôi tìm thấy cơ hội để chạy ra khỏi phòng. Sau khi nhận được điện thoại, tôi hét vào phòng livestream gọi cảnh sát. Gọi cảnh sát, có kẻ giết người ở đây. Livestream không biết khi nào nó được khôi phục. Hăng dấu chấm than và dấu chấm hỏi trong khu vực bình luận. Chuyện quái gì vậy? Là tôi hoa mắt. Tôi nhìn thấy rất nhiều bóng của mèo. Một bóng người sắp tan biến. Còn có một cái bóng chó con nằm trên mặt đất. Hai người trên lầu đừng hỏi nữa. Peter Zimmer sắp bị chém chết rồi. Gọi cảnh sát đi. Tôi bị thương một chút. Nhưng may mắn là cảnh sát đã đến kịp thời để khuất phục Trương Tùng. Lạ thật. Tối nay họ không chỉ bắt được Trương Tùng, còn tìm thấy anh ta trong một đêm. Vô số bằng chứng phạm tội. Rớt động vật đi lạc trên đường phố. Vài ngày trước còn rớt một ông già mất tích. Chết tiệt, tôi đã xem video này vài lần trước đó. Không có nội dung này, mặc dù không hiểu tại sao, nhưng bằng chứng giết người của Trương Tùng là chắc chắn. Việc bắt giữ anh ta là một điều chắc chắn. Trương Tùng bị bắt giống như bị hút khô tinh khí thần. Hắn ta giả đi trên đường đến đồn cảnh sát. Ngay cả cảnh sát cũng sợ. Người nuôi ác quỷ một ngày nào đó sẽ bị ác quỷ nhìn ngược lại. Nhưng mà là như vậy. Trương Tùng già nua trong đồn cảnh sát, nói rõ động cơ phạm tội của mình. Không có hồn ma. Hắn là một tên tâm thần. Lúc đầu, anh ta sẽ xem một số video lạm dụng. Điều đó khiến anh ta phấn khích. Dần dần hắn không hài lòng xem. Hắn muốn luyện tập. Lúc đầu anh ta hơi lo lắng. Chỉ dám chọn những con vật trông như sắp chết. Sau khi thành thạo, hắn lại không hài lòng. Cái ác của Trương Tùng đã đánh thức những lá bài Phật mà anh ta đã mua. Ác quỷ có sự giúp đỡ của ác quỷ. Trương Tùng càng thêm vô đạo đức. Hắn giả vờ nhận nuôi chó mèo hoang. Thật ra thì mang ra ngoài tra tấn. Rất nhiều rồi, hắn lại không hài lòng nữa. Chỉ là tra tấn, không có khán giả. Cho nên tôi ngồi ở hành lang đồn cảnh sát và khóc. Trên video điện thoại của Trương Tùng, tôi đã tìm thấy ký ức bị mất. Dây kéo đường, xe kéo, chúng là những con ma. Nhưng ký ức được cấy vào đầu tôi. Trương Tùng đã giết con chó con của tôi ngay trước mặt tôi. Sau đó thay đổi trí nhớ của tôi. Xem tôi như đứa ngốc, còn coi anh ta như chồng. Nếu không, hắn tìm thấy tên giết người trên người ông già mất tích. Hắn còn chuẩn bị dùng thủ đoạn này để trêu chọc tôi nhiều lần. Cho đến khi tôi đốt cháy một kẻ chậm phát triển. Làm xong ghi chú, tôi về nhà. Chăm sóc tốt tâm hồn của mình. Ngồi ở chỗ nó thường ngồi khi còn sống chờ tôi. Chính cái Mimi lại biến thành một cái. Nó phải đi Đoan đi. Em đi chưa? Tôi ngồi xổm trước mặt. Nước mắt vẫn không khống chế được. Đặt tay lên vai tôi. Mỉm cười mẹ không khóc. Chó con sắp đi đầu thai rồi. Mika nói sẽ là một thai nhi tốt. Mimi liếc mắt nhìn hắn, bất mãn lắc đuôi. Xin lỗi, tôi không thể ngừng khóc. Không sao đâu. Không trách mẹ, là chó con tự mình không cẩn thận chạy ra đường mới được. Tôi khóc to hơn rồi. Nụ cười cuối cùng đóng băng. Mẹ đừng nhớ, quên đi. Nó nhìn trời, biết mình nên đi. Kiếp sau con vẫn là chó con. Tôi nhìn Đoan đi xa hét lên. Vẫn là chó con của mẹ. Đoan. Nhìn lại tôi lần cuối. Vẫn là chó con của mẹ. Năm thứ 3 sau khi đi. Tôi vẫn đang tìm kiếm những con chó có cánh. Bạn bè nói tôi bị điên. Trên đường nhìn thấy một con chó nhỏ màu vàng có lông trắng, đi sờ bị chảy xước. Bị cắn. Sau bao nhiêu lần tiêm phòng bệnh dại vẫn phải chạm vào. Họ không hiểu. Sau khi không nhìn thấy ma, tôi có thêm một khả năng. Khi tôi chạm vào nhau, có thể cảm nhận được linh hồn của nhau. Tôi nhất định phải tìm được Đoan. Bạn có muốn đến bệnh viện xem không? Bạn tôi chỉ vào đầu tôi. Từ khi Trương Tùng chất cà phê như vậy, anh ta đánh cậu rất mạnh. Trương Tùng hắn cũng xứng sao? Hắn bị tử hình. Tôi lấy thân phận vợ để nhận thi thể hắn. Tôi chặn tất cả các lỗ khí của xác chết. Lấy mắt hắn ra, cắt lưỡi hắn đi, đổ đầy ngô vào miệng hắn. Tôi muốn hắn vĩnh viễn không được siêu sinh. Làm hết rồi, tôi đã hỏa táng Trương Tùng. Cho cốt sau khi hỏa táng được tôi rắc trong bể tự hoại. Bạn bè thấy tôi sắc mặt âm trầm đáng sợ, không dám nói tiếp.
Cô ấy chỉ có thể thấy tôi ngồi xổm xuống, làm việc với những con chó hoang cảnh giác ở xa. Ngày tìm thấy Đoan Đoan là một ngày nắng. Tôi đã loại trừ một con chó hoang. Cửa hàng thú cưng ở đây, chó hoang sắp bị tôi sờ hết rồi. Nhưng tôi vẫn không thể tìm thấy con chó của mình. Tôi đang chuẩn bị đi đây, nhưng lại nghe thấy tiếng mèo kêu meo meo. Tôi quay đầu lại, tìm thấy một con mèo ba hoa đang cho con bú. Nó không có thù địch với tôi. Tôi ngồi xổm xuống, hỏi cô ấy, bạn có thấy một chú chó con tên là Đoan Đoan không? Tam Hoa không trả lời tôi. Tôi cười tự ti. Về nhà cũng một mình, tôi chỉ đơn giản là quan sát mèo con cho con bú. Cái nhìn này làm tôi cảm thấy mới lạ. Một lứa mèo sữa, 3 con đều là ba hoa, nhưng có một con mèo nhỏ màu cam không hợp với nhau. Nó cũng là béo nhất. Màu cam sữa nhỏ này có màu vàng, chỉ có lưng, trên lưng thì không. Tôi ngập ngừng đưa tay ra với Tam Hoa. Nó không thù địch với tôi một cách đáng ngạc nhiên. Vì vậy, tôi lại mở rộng móng vuốt ma thuật cho hoa cúc nhỏ béo. Khoảnh khắc chạm vào, tôi thấy con chó nhỏ có cánh. Của Cam nhỏ béo đầy sữa rồi. Nghe tôi gọi nó, chạy đến chân tôi. Mí lúc này, một con chó kịch Trung Quốc màu đen đột ngột đi qua. Tôi đã trở thành một bơ lang thú cưng. Một của Cam béo gọi là Đoan Đoan, một chú chó nhỏ tên Mimi. Cư dân mạng ghen tị với tôi, nói tôi có con mèo tốt nhất thế giới và con chó tuyệt vời nhất. Mặc dù họ không hiểu tại sao chó Sinenfa gọi là Mimi, cũng không hiểu tại sao của Cam béo lại giống chó hơn chó. Báo một chút nhé, Đoan Đoan đang há miệng lớn ăn ngấu nghiến thức ăn cho mèo. Lúc đầu thai quá vội, trượt chân một cái, đá ma câu vào đường chó rồi. Sau đó chúng tôi đi tiểu. Sau đó tôi chỉ có thể làm mèo. Mimi nằm trên ban công phơi nắng, mắng một câu chó ngốc, nói về trải nghiệm kỳ diệu của nó. Người đàn ông đó thật tệ, không thể đầu thai, mỗi ngày đều bị lăn móng tay xuống nồi dầu. Đúng rồi, còn về Mika mẹ biết không? Con hỏi anh ta vì sao nhanh chóng đồng ý giúp mẹ. Đoán xem anh ta nói gì? Rất bí ẩn. Con sẽ nói với mẹ. Hắn nói mặc dù mẹ muốn đập vỡ trứng của hắn, nhưng tôi phải nói rằng mẹ là một người tốt. Tôi không thể nhịn được cười. Từ khóe mắt nhìn về phía Mimi. Mimi không để ý đến chúng tôi, nhưng đôi tai dựng lên đã phản bội anh ta. Sau một thời gian dài, có huyền mao 9 mạng như ta là phúc của cô. Bây giờ đến đây. Toàn văn xong, cái tiếp theo thú vị hơn.